Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số thứ 3. Và hôm nay đồng hành cùng với ông Trần Khắc Minh, ờ, chúng ta sẽ có một số dự đoán về đồng đô la Mỹ, về thị trường chứng khoán và cuối cùng là về một số hàng hóa nói chung trong thị trường tài chính. Xin chào các bạn. Chúng ta bắt đầu số 3 của Tài chính quốc tế cuối tuần với một câu hỏi rất hấp dẫn. Đó là một trong những chủ đề được giới đầu tư thế giới hiện tại rất quan tâm. Đó, thậm chí chưa bao giờ là không quan tâm. Đó là sức mạnh của đồng đô la Mỹ kể từ khi mà đại dịch SARS-CoV-2 bùng nổ thì đồng đô la Mỹ yếu đi liên tục và mới đây đã đạt mức thấp nhất trong vòng 3 năm. Thì điều gì đã giải thích cho sự sụt giảm này trong các tài sản, trong khi các tài sản Mỹ khác, ví dụ như là cổ phiếu đã hoạt động rất tốt. Thì thực ra có một sự phóng đại gần đây về sự suy giảm của đồng đô la Mỹ. Về bản chất thì tính bình quân 10 năm đổ lại đây thì đồng đô la Mỹ vẫn mạnh hơn khoảng 4% so với giá trị trung bình, và nó được đánh giá chung với các đồng tiền đối tác lớn của Mỹ, và tất nhiên là có điều chỉnh theo lạm phát. Mọi lời giải thích cho sự giảm giá của đồng đô la Mỹ đều phải bắt đầu với các quyết định của Fed, hay còn gọi là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Khi mà đại dịch SARS-CoV-2 bùng nổ thì đầu năm ngoái làm cho giới đầu tư hoảng sợ và đổ xô vào mua dự trữ đồng đô la Mỹ, làm cho sức mạnh đồng đô la Mỹ tăng vọt. Chúng ta thấy rằng là hành động can thiệp của Fed là cố gắng tăng cung tiền, hay còn gọi là bơm tiền, giảm lãi suất, mua tài sản ví dụ như là trái phiếu dài hạn, rồi đề nghị hoán đổi đồng đô la Mỹ với các ngân hàng trung ương khác. Đồng thời Fed đã hứa rằng sẽ không đột ngột tăng lãi suất trong ngắn hạn, bất kể rằng có thể lạm phát sẽ vượt 2%, vượt lên trên 2%. Những hành động này đều làm cho đồng đô la Mỹ suy yếu, và sự giảm giá của đồng đô la cũng là đồng thời nó cũng là một hình ảnh phản chiếu rằng cho chúng ta thấy kinh tế quốc tế đã gia tăng sức mạnh. Vậy thì đồng đô la Mỹ có giảm giá tiếp tục không? Xét về khía cạnh kỹ thuật, trong ngắn hạn, nếu chỉ số USD Index giữ vững ở trên mức 89.2 thì sẽ tạm thời hồi phục tiếp. Còn nếu thùng hẳn mức này, nó có thể về kiểm lại mức thấp 3 năm là ở 88.24, thậm chí nếu xuyên thủng thì sẽ xuống sâu hơn. Ngược lại, so với sự đi xuống của đồng đô la Mỹ thì các thị trường chứng khoán vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Phải chăng đây là một sự báo hiệu rằng kinh tế thế giới đang phát triển tốt hơn so với những gì truyền thông đang lo lắng? Nó có báo hiệu nền kinh tế thế giới đang phát triển tốt hơn những gì truyền thông đang lo lắng,
khi mà các thị trường chứng khoán chính và lớn trên toàn cầu vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, thì tôi cho rằng các thị trường chứng khoán lớn trên thế giới vẫn đang có xu hướng tăng, do luồng tiền giá rẻ vẫn rất lớn, lãi suất thấp, tăng cung tiền qua các gói cứu trợ kích thích kinh tế, tâm lý FOMO hay còn gọi là Fear of Missing Out lan tràn ở một số lượng lớn các nhà đầu tư F0 mới tham gia thị trường, vân vân. Trong thời điểm hiện tại, tôi cho rằng thị trường chứng khoán không phản ánh sức khỏe của nền kinh tế thực, mà nó phản ánh kỳ vọng về nền kinh tế toàn cầu sẽ hồi phục mạnh khi mà dịch SARS-CoV-2 lắng xuống. Nhưng chúng ta cần lưu ý rằng kỳ vọng lớn thì đôi khi sẽ chuyển thành thất vọng rất nhanh trong tình huống thực tế xảy ra xấu hơn kỳ vọng. Khi đó thậm chí xảy ra bán tháo mạnh trong một thời gian ngắn, hay còn gọi là flash crash sell-off, khi mà có rất nhiều mã cổ phiếu tăng giá nhanh, dạng hình bong bóng. Và cuối cùng, để kết thúc chương trình ngày hôm nay, thì liệu ông có thể chia sẻ một chút về các dự báo về một số hàng hóa chủ chốt của thị trường tài chính? Hiện tại thì tôi đang lưu ý các sản phẩm chính như sau. Thứ nhất là vàng. Trong tuần này đã không thể vượt qua hẳn lên trên mức 1850, 1855 và đã có lúc về ở mức rất thấp, đó là 1761 đô la Mỹ một ounce. Trong ngắn hạn, tức là vài ngày sắp tới, nếu giá vàng thủng hẳn vùng 1765 đến 1761, vàng có thể xuống tiếp, thậm chí là có thể về đến vùng 1650, 1645 đô hoặc thấp hơn. Trong trường hợp muốn hồi phục về vùng 1850 hoặc cao hơn, giá vàng cần phải vượt mức cản ngắn hạn trước mắt, đó là 1811. Sản phẩm thứ hai đó là dầu thô theo chuẩn Texas, viết tắt là WTI. Trong trường hợp chúng ta thấy trong tuần vừa qua là có lúc đã vượt lên trên 61 đô một thùng, nhưng cuối tuần đã điều chỉnh xuống xấp xỉ 59 đô một thùng, hay còn gọi là không vượt qua hẳn được mức 60. Trong ngắn hạn, tôi đánh giá nếu trong đầu tuần tới giá dầu thô xuyên thủng hẳn vùng 58.7 đến 58.0 thì có thể sẽ kiểm lại quanh mức 55 đô một thùng trong ngắn hạn. Sản phẩm cuối cùng tôi cũng đang lưu ý, đó là một cặp tiền chủ chốt là USD và Yên. Đồng Yên đang có xu hướng yếu đi so với đồng đô, do hệ quả trực tiếp là số liệu kinh tế quý 4 năm 2020 của Nhật Bản đã tốt hơn dự báo rất nhiều, và cặp tiền này tạm thời xác lập đáy ngắn hạn 1 năm tại mức 102,7. Nếu sắp tới cặp này vượt qua mức 106 một cách rõ ràng thì nó có thể hồi phục về mức 109, thậm chí 110.
Vâng, xin cảm ơn ông. Vậy là chương trình của chúng ta hôm nay đã đến hồi kết. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình và xin hẹn gặp lại các bạn vào bản tin của tuần sau.